Tại sao hắn lại nhắm vào con dâu là tôi đây? Trương Đại Hoa vì muốn nắm quyền quyết định, khiến nhà họ Tô rơi vào bắt Tô Thanh Sơn phải cưới Tô Uyên. Bà nội không đồng ý, Tô Thanh Sơn định giở trò với Tô Uyên. Toan gạo nấu thành cơm, nguyên chủ không chịu nhục, đâm đầu đằng xuất, đúng lúc mình vừa xuyên qua. Ngoại trừ Tô Phỉ đang phát điên và Kiều Tuệ đang khóc nức nở, một mình đã cho cả nhà họ Tô ăn đòn một lượt. Cô không làm gì sai cả, Tô Uyên vốn chẳng thèm để tâm đến ý kiến của Ly Tâm Hồi, nhưng lại không muốn phụ lòng tốt của Tô Phỉ. Con bé chưa để Ly Tâm Hồi chấp nhận. Hãy tự yêu thương bản thân mình nhiều hơn một chút, thấp thỏm suốt cả quãng đường. Tiểu Ly ăn nhiều vào nhé. Bà nội, để cháu tự làm, bà cũng ăn đi. Kiều Tuệ càng nhìn cháu rể càng thấy hài lòng. Tiểu Ly làm nghề gì vậy? Bao nhiêu tuổi rồi? Đến cháu là quân nhân đang trấn giữ đảo Hải. Năm nay cháu 25 tuổi, hơn cháu gái nhà mình 5 tuổi. Quân nhân thì tốt quá rồi. Cháu là người ở đâu? Trong nhà còn những ai? Tô Uyên đoán quan hệ giữa Ly Tâm Hồi và gia đình không tốt. Không đợi anh phải khó xử, cô vội vàng ngắt lời. Bà nội yên tâm đi, người cháu gái bà chọn thì không lệch đi đâu được, cứ thích tự dát vàng lên mặt mình. Mà không biết xấu hổ à? Trên bàn ăn mọi người đều vui vẻ hòa thuận, ăn uống vô cùng vui sướng. Trong gian nhà phía Tây thì mây đen bao phủ, không khí thật ngột ngạt. Cuộc đối thoại trong gian nhà chính, mấy người Trương Đại Hoa đều nghe thấy rõ một một. Cái con nhỏ Tô Uyên đó kiếm đâu ra một quân nhân thế? Giờ phải làm sao đây? Trương Đại Hoa nhận thấy rõ chồng mình đang dao động. Tô Hàn Thành vốn có sự tôn trọng tự nhiên với quân nhân, lại còn đặc biệt bao dung nữa. Chuyện hôn sự của con bé Tô Uyên em là xong xuôi rồi. Vậy bao nhiêu năm tính toán của mình đổ sông đổ biển sao? Chẳng phải cũng chỉ là một quân nhân ở đảo Hải thôi sao? Cái chốn khỉ ho cò gáy đó sao mà bằng nhà mình được? Câu nói này đã làm Trương Đại Hoa bừng tỉnh. Đúng vậy, chưa nói đến điều kiện ở đảo Hải gian khổ thế nào. Lý Tâm Khôi còn trẻ như vậy, chắc chắn chỉ là lính quèn thôi. Lương lậu được bao nhiêu chứ? Lúc nãy khi bà nội hỏi về gia đình cậu ta, bị con danh Tô Uyên lảng sang chuyện khác. Nghĩ bụng chắc là gia cảnh thằng nhóc này chẳng ra sao. Trương Đại Hoa đảo mắt liên tục, trong lòng nảy ra kế hoạch. Anh Thành à, dù em là mẹ kế của con Uyên, nhưng cũng đã sống chung mấy năm trời. Nó đột ngột đi lấy chồng, em thấy thật chẳng nỡ chút nào. Mẹ nói bậy gì thế? Mẹ đừng có mà hồ đồ. Tô Uyên mà gả đi rồi, còn biết tìm đâu ra vợ nữa. Chúng ta không thể gả nó đi dễ dàng như vậy. Tiền sính lễ không thể thiếu được, một là để nó có ít tiền phòng thân, sang nhà chồng đỡ bị người ta bắt nạt, hai là cũng để tích góp chút của cải cho Văn Tráng và đứa nhỏ trong bụng. Anh thấy đúng không? Anh thấy đúng không? Tô Hàn Thành trầm ngâm không nói, nhưng Trương Đại Hoa biết, lão ta đã lọt tai những lời bà nói rồi. Người đàn ông này ích kỷ đến mức nào, không ai rõ hơn bà ta cả. Cha mẹ, anh Lý mang sang bao nhiêu là đồ tốt. Nào là trà đặc sản, khăn mặt, đồ hộp, xà phòng, bánh quy, một đống luôn. Con muốn ăn bánh quy, con muốn ăn thịt. Ăn, chỉ biết có ăn, không sợ nghẹn cho hẹo luôn à. Tiếng vang lên tận phòng khách, khiến bà nội chỉ biết lắc đầu. Cái thằng cháu nội này chẳng biết giống ai, vừa lười vừa ham ăn, ai cho gì là theo nấy. Uyên à, con dọn dẹp một phòng để cậu Lý nghỉ ngơi. Vợ chồng thì đương nhiên phải ngủ chung một giường, anh ấy ở phòng của con. Nói bậy bạ gì thế? Anh có ngại ở phòng của người già không? Tôi sao cũng được. Tô Huyền dẫn Ly Tâm Hồi về phòng ông ngoại. Sắc mặt xa sầm xuống, chẳng nói chẳng rằng, cô lao ngay sang gian phòng phía Tây, cho Tô Thanh Sơn một trận tác động vật lý ra bã. Tô Thanh Sơn, ông tưởng tôi không dám xử lý ông hả? Ông còn dám bén mảng vào phòng của ngoại và mẹ tôi lần nữa xem. Bà đây nhất định sẽ cho ông bay màu. Tô Huyền, cô đúng là vô pháp vô thiên mà. Trong phòng, Ly Tâm Hồi đang cởi áo sơ mi, ngón tay vừa mới chạm vào thắt lưng, thì đột nhiên cửa phòng bị một cú đá văng ra. Ly Tâm Hồi một tay túm giữ quần, một tay dùng quần áo che chắn. Tô Uyên thản nhiên nhìn anh ta. Đến vào thì phải gõ cửa chứ. Đến hừ, có gì mà phải che, làm như người khác không có chắc. Tôi cũng muốn gõ cửa lắm chứ, nhưng mà phải có tay mới gõ được chứ. Ly Tâm Hồi nhanh chóng mặc lại quần áo, gọi Tô Uyên đang định rời đi lại. Cảm ơn, cầm lấy đi, trong nhà cần sắm sửa gì thì cô cứ tự mua. Tô Uyên cũng chẳng khách sáo, dứt khoát nhận lấy sấp tiền và phiếu mua hàng đủ màu sắc đó. Nhưng cô vẫn chưa rời đi, mà cứ đưa mắt nhìn anh chằm chằm, nhìn đến mức Ly Tâm Hồi cảm thấy nổi cả da gà. Anh buột miệng nói ra một câu không hợp lúc. Chúng ta còn chưa tổ chức tiệc cưới, cô đừng có mà mơ mộng chuyện bậy bạ đấy. Ly Tâm Hồi, anh đang nghĩ cái gì thế? Tô Huyền, tôi đây là người đàng hoàng nhé. Nếu không thì tại sao cô cứ lảng vảng không chịu đi? Tôi chỉ muốn trải nghiệm cảm giác say khướt một lần thôi. Nửa đêm leo cửa sổ nhà vị hôn phu, lại bị bà hay bắt của tang tại trận. Rượu anh mang về đâu rồi? Cho tôi một chai đi. Kiếp trước vì đặc thù công việc nên cô rất ít khi chạm vào rượu, nên thường nghĩ sau này có cơ hội nhất định phải thử xem cảm giác say bí tỉ là như thế nào. Đến không được, mấy thứ này tôi có việc cần dùng. Đến vậy nửa chai thôi, xuyên về cái thời đại lạc hậu này, đừng nói là rượu, ngay cả cơm cũng chẳng đủ ăn. Có lẽ uống một lần rồi cũng thấy thường thôi, nhưng hiện tại cô cực kỳ muốn uống một chén. Một ngụm cũng không được. Nói xong, Ly Tâm Hồi một tay xách Tô Uyên quăng ra khỏi phòng. Không cho thì thôi, làm gì mà nóng này thế? Nhóc con, anh cứ đợi đấy. Hôm nay bà đây nhất định phải uống cho bằng được. Đêm khuya, Tô Uyên thèm rượu tới mức không ngủ được. Vừa bước ra khỏi phòng, bất ngờ chạm mặt một bóng đen. Bà nội, đêm hôm khuya khoắt bà không ngủ, ngồi ngoài sân làm gì vậy? Còn cô, không ngủ mà đi lăng quăng cái gì?
Kiều Tuệ lo lắng, người ở nhà phía Tây sẽ bày trò gì đó, làm mấy trò leo giường thấp hèn dọa cháu gái bà. Ai ngờ không phòng người ngoài lại phòng chúng người nhà. Cháu gái là con á, con không có gì đâu. Chỉ là tôi uống hơi nhiều nước nên ra xả nước cứu thân thôi. Tin cô tôi đi đầu xuống đất. Cô vội vàng cái gì chứ? Không thể đợi đến khi tổ chức đám cưới rồi tính sao? Sao tôi lại có đứa cháu gái tiền đồ tối mịt thế này? Có chứ. Ba nước thấu trời xanh mà. Bà nội, bà nghĩ đi đâu vậy? Con là hạng người đó sao? Thôi, con về ngủ đây. Tô Uyên trước khi đóng cửa còn giáo huấn bà nội. Tư tưởng của bà nguy hiểm, quá mức rồi đấy. Sẽ dạy hư con cháu đấy. Trong căn phòng phía Bắc, Ly Tâm Hồi đã nghe sạch sành xanh cuộc đối thoại của hai người. Đến nơi thâm sơn cùng cốc này, vốn tưởng mình sẽ không thích nghi nổi, không ngờ lại thấy thư giãn chưa từng có. Ở đây đâu đâu cũng là núi. Không biết có tổ thú rừng nào không? Quyết định ngày mai sẽ lên núi xem sao. Đang mải suy nghĩ, bỗng nhiên có tiếng động nhẹ. Lý Tâm Khôi sẵn sàng tư thế xử lý. Bóng người vừa lẻn vào, anh ta liền nhảy xuống giường ép người đó vào tường. Sau khi Lý Tâm Khôi nhìn rõ là ai, khóe miệng khẽ nhếch lên, trả lại đúng câu đó. Phục chưa? Đêm hôm không ngủ anh bị hầm à? Không ngủ còn hơn là nửa đêm leo cửa sổ phòng đàn ông. Tôi leo cửa sổ của người đàn ông của tôi thì sao chứ? Xét về độ mặt dày, Ly Tâm Hồi tự thấy mình vẫn còn kém xa. Quyết định cho người phụ nữ to gan này một bài học. Tô Uyên ngẩng đầu húc mạnh vào đầu anh ta. Nhân lúc anh ta đang đi chân trần mà nới lỏng cảnh giác, Tô Uyên nhanh chóng thoát khỏi sự kìm kẹp của Ly Tâm Hồi. Hai người ăn miếng trả miếng, đấu với nhau mấy hiệp. Cầu Hội ở bên ngoài nghe thấy động tĩnh, liền đứng dậy đi về phòng mình. Cuối cùng Tô Uyên vì kiệt sức mà thua trận. Ly Tâm Hồi mồ hôi đầm đìa. Anh giờ khóc giờ cười. Tô Uyên, chỉ vì một ngụm rượu mà có đáng không? Đến đáng chứ. Có giỏi thì anh thả tôi ra. Chúng ta đánh lại từ đầu. Nhất định phải uống, không uống không xong đâu. Ly Tâm Hồi cũng đành chịu thua cô. Anh buông tay rồi đích thân rót cho Tô Uyên một ly. Tô Uyên ngửa đầu định uống cạn, đến uống chậm thôi. Rượu này nồng độ cao, lát nữa uống vào lại thấy mệt đấy. Anh khinh thường người khác quá rồi. Chút rượu này đã là gì? Có uống hết cả bình tôi cũng chẳng ngán. Đừng có mà mơ tưởng đến chỗ rượu còn lại. 15 phút sau, cái người vừa dõng dạc bảo uống cả bình không vấn đề gì đã lăn ra ngủ say sưa. Ly Tâm Hồi nhìn cô rồi thở dài một tiếng. Đang đêm hôm khuya khoắt thế này, làm sao anh đưa người về được đây? Nghĩ đến câu hỏi gây sốc của Tô Phỉ, hai người đang tạo em bé à? Ly Tâm Hồi cảm thấy đau đầu không thôi. Nếu để người nhà họ Tô bắt gặp thì anh sẽ trở thành loại người gì đây? Sáng hôm sau, khi trời vừa hửng sáng, hai người đang ôm nhau trên giường đồng thời mở mắt. Giây tiếp theo, cả hai phối hợp ăn ý cùng bật dậy khỏi giường. Sau cửa sổ căn phòng phía Tây lộ ra một đôi mắt, chứng kiến toàn bộ màn tương tác của hai người. Hừ, đúng là đồ lăng loàn trèo lên giường đàn ông, mất mặt quá. Cha ơi, hôm nay nhà mình phải đi làm công rồi. Mấy ngày chị em Tô Uyên đi vắng, người nhà họ Tô chẳng chịu làm lụng gì. Cứ đà này thì đến cuối năm nhà mình chỉ có nước hít khí trời mà sống. Anh Thành đừng quên chuyện xính lễ đấy. Lúc ăn cơm chẳng ai quan tâm đến tình trạng của người ở phòng phía Tây. Sau bữa ăn, Tô Uyên hỏi xin Ly Tâm Hồi một bao thuốc lá đặc trùng. Cô lấy thuốc lá làm gì? Có việc chính sự, cứ yên tâm, tôi không có hút đâu. Tô Uyên hỏi Ly Tâm Hồi có muốn đi cùng không. Sau khi bị từ chối, cô tiện miệng chào bà nội một tiếng. Bà ơi, con ra ngoài một lát. Trưa nay không cần đợi con về ăn cơm đâu. Tô Uyên nói xong liền vội vàng lao ra ngoài, nhưng lại bị cha ruột gọi giật lại. Đứng lại, cha có chuyện muốn nói. Tô Uyên quay người lại, nhìn Tô Hàn Thành với khuôn mặt vô cảm. Cha nói qua về phân công công việc hôm nay. Mẹ các con ở nhà nghỉ ngơi. Cha, Thanh Sơn và Tô Uyên. Ánh mắt Tô Hàn Thành nhìn sang, Tô Uyên không tự chủ được mà dùng mình một cái. Lời định nói ra lại đột ngột thay đổi. Tô Phỉ nấu cơm, Tô Uyên phụ bếp, còn Tiểu Mãn theo cha và anh trai đi làm việc. Tính toán của Tô Tiểu Mãn đổ bể, bực bội ngồi xuống. Tô Uyên hài lòng rồi, vẫy vẫy tay rồi sải bước đi. Bà nội, con đi đây.